Đây là rừng keo của mình đây. Cây thì cũng được được. To rồi. Đây. Nói chung thì cũng được đây. Nhìn ở dưới gốc rừng keo. Đây thì cũng được to này. Đây. Ở dưới rừng keo này thì cỏ không lên nổi được. Đây là cái cây mai. Cây mai ở trong rẫy của mình nè. Gốc nó cũng không được to lắm, nhỏ. Trồng chơi cho vui được ở nhà. Cây mai, mai rừng ấy. Ở trong rẫy.